các bạn nhấn A, đèn số 1 sáng, B, đèn 2 sáng, C, đèn 3 và D, đèn 4 thì nó sẽ on off trên cùng một phím. Bạn nhấn bình thường đó. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn, cái này là do 4 phím thôi, thí dụ như nhiều phím thì các bạn tắt tất cả mà 16 phím hoặc là 8 phím thì rất là cực. Cho nên bây giờ mình sẽ làm thêm một cái chức năng là phím C là mở hết và phím D là tắt hết bằng cách là nhấn giữ lâu. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh điện tử Lê Nguyên. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một bộ điều khiển 4 thiết bị qua RS315 có nhấn giữ. Nghĩa là sao? Remote này gồm có 4 phím A, B, C, D thì tương ứng với 4 đầu ra của delay. Bây giờ mình muốn là điều khiển là tắt tất cả hoặc là mở tất cả thì làm sao? Thì remote này nó sẽ không đủ phím. Cho nên mình sẽ lạm dụng 2 trong 4 phím này để có thể là bật tất cả hoặc là tắt tất cả bằng cách là nhấn giữ lâu hoặc là nhấn thả liền. Cho nên sẽ có 2 phím trong 4 phím này thì mỗi phím sẽ có 2 chức năng on off trên cùng một phím, đồng thời có thể tắt luôn tất cả hoặc là mở luôn tất cả. Và remote này là dùng cái con IC là BT2262 kèm với bộ thu của nó. Đây, kèm với bộ thu của nó là cái con IC BT2272. Đây các bạn có thấy không? Đây. BT2272. Rồi. Và đây là cái bộ phát mình đã tháo ra rồi. Đây là con IC là đây, một con là BT2262 hoặc là 264 đều được hết ấy. Các bạn muốn cho hai cái bo này nhận diện nhau thì các bạn nên hàng những cái địa chỉ này tương ứng với cái bộ phát. Đây là cái chân hàng địa chỉ này, mặc định các bạn mới mua về thì tất cả những cái chân địa chỉ này nó sẽ chưa có hàng gì hết. Và bên bộ thu cũng vậy. Các bạn nên về đổi địa chỉ lại nha. Còn thấy rõ không? Tất cả những chân giữa là chân địa chỉ. Các bạn hàng là chân giữa là một là xuống dưới mát này, xuống dưới L, 2 là lên trên cao là lên H nè. Rồi các bạn hàng sau chỉ duy nhất là một là xuống dưới xuống mát nè, 2 là lên cao, 3 là để trống. Các bạn hàng bên này như thế nào thì qua bên bộ thu cũng hàng y chang như vậy luôn. Đây cũng là chân giữa, ở trên là cao, ở dưới là thấp, và đây là vị trí số 1 và đây là vị trí số 8. Bên đây cũng vậy, cũng là vị trí số 1 ở đây và vị trí số 8 ở đây. Nếu các bạn muốn xác định rõ thì lật là mặt trước đây, vị trí cái con IC đây là chân số 1, đây vị trí đây là chân số 1, và bên này cũng vậy, vị trí chân IC là con số 1 đây, chân số 1. Chân số 1 là bạn sẽ định có cái khứa chỗ này nè, từ 1 đến 8. Bên đây cũng từ 1 đến 8. Và bình thường cái bo này á, nếu mà mới cấp nguồn vào á, thì tất cả những cái chân D0 này, D1, D2, D3 nè là nó bằng 0. Khi có nút nhấn thì tức chân này nó sẽ lên 5V, là tức là mức 1 á. Bình thường là 0, khi có nhấn nó sẽ lên 1.
cho nên nó tương ứng 4 phím 1 2 3 4. Nó sẽ điều khiển được 4 thiết bị và mình lạm dụng 2 trong 4 phím này để mình có thể là bật tất cả hoặc là tắt tất cả. Các bạn khi mua cái bo này về nhớ hàng anten vào nha. Bình thường thì những cái bo này lúc mà mới mua về thì anten người ta không cho. Đây cái bo nguyên thủy của nó thì mua về là như vậy. Đấy, các bạn hàng anten vào chỗ đây, các bạn kiếm một sợi dây đồng tầm khoảng 30 cm, các bạn hàng và quấn lại giống như vậy này cho nó gọn. Rồi, đó là cái bo mạch mình cần giới thiệu. Bây giờ mình sẽ test thử cái chức năng mà hồi nãy giờ mình nói. Đây, bình thường các bạn nhấn A, đèn số 1 sáng, B, đèn 2 sáng, C, đèn 3 và D, đèn 4 thì nó sẽ on off trên cùng một phím. Bạn nhấn bình thường đó. Nhưng mà nếu mà các bạn muốn, cái này là do 4 phím thôi, thí dụ như nhiều phím thì các bạn tắt tất cả mà 16 phím hoặc là 8 phím thì rất là cực. Cho nên bây giờ mình sẽ làm thêm một cái chức năng là phím C là mở hết và phím D là tắt hết bằng cách là nhấn giữ lâu. Phím D là cái phím mà nhấn giữ lâu trong vòng 1 giây thì nó sẽ tắt hết 4 thiết bị. Đây phím D nhấn giữ lâu nè, 1 giây tắt nè. Khi phím C nhấn giữ lâu trong vòng 1 giây nó sẽ mở hết tất cả. Rồi đó. Rồi nếu mà các bạn muốn điều khiển bình thường thì cứ nhấn thả lại liền thì nó on off bình thường. Khi nhấn nhẹ lâu thì nó là một chức năng khác. Rồi nhấn giữ lâu nè, D nhấn giữ lâu tắt nè. Rồi đơn giản vậy thôi. Quan trọng là ý tưởng của bạn làm như thế nào. Sơ đồ của mạch này mình sẽ để trong phần mô tả của video. Bây giờ mình sẽ chuyển qua hướng dẫn code cho các bạn nắm vững một chút xíu. Rồi bây giờ chuyển qua code nha. Rồi đây là code của chương trình. Trước tiên các bạn khai báo thư viện bottom.h. Do đây là remote 4 phím cho nên mình dùng thư viện bottom để mình nhận dạng tín hiệu vào 4 nút remote, giống như là 4 nút nhấn bình thường, cho nên mình dùng thư viện bottom.h để mình xử lý input đầu vào luôn. Sau đó các bạn khai báo chân ra relay. Tiếp theo các bạn định nghĩa cái chân input đầu vào của cái bo RF315. Tiếp theo các bạn định nghĩa cái thời gian giữ lâu để có thể tắt tất cả hoặc là mở tất cả. Ở đây mình sử dụng là 1000 tương đương với 1 giây, và đồng thời khai báo 2 cái biến để lưu trữ cái trạng thái của 2 cái nút nhấn đặc biệt là nhấn giữ lâu á. Tiếp theo các bạn khai báo 4 cái nút nhấn tương đương với 4 cái input đầu vào của RF315. Chú ý cái phần invert trong bài này mình xài invert là bằng phone, vì bình thường khi không có nhấn nút thì nó bằng 0 và nó nhấn nút thì nó bằng 1. Nó đúng với cái điều kiện của thư viện này, cho nên mình không cần invert nữa, cho nên invert phải bằng phone. Về cái phần này mình đã nói trong bài trước rất là kỹ, các bạn nào chưa xem thì hãy xem lại nhé. Tiếp theo trong cái hàm setup các bạn khai báo
tất cả chân đầu ra của relay là output. Trong hàm log thì đã đọc liên tục 4 input đầu vào. Bây giờ mình xử lý cái input thứ nhất. Nếu cái input thứ nhất được nhấn thì đảo trạng thái relay 1. Tương tự, nếu cái input thứ hai được nhấn thì đảo trạng thái relay số 2. Tiếp theo tới input số 3. Về phần này thì so sánh hơi khác một chút xíu, do là mình dùng hai chức năng trên cùng một phím. Nếu các bạn nhấn mà thả ra liền thì nó sẽ đảo trạng thái relay số 3. Ngược lại, nếu các bạn nhấn thời gian lâu, tức là 1 giây, thì tất cả những cái đầu ra này nó sẽ sáng. Sau đó nó set cái biến trạng thái 1 này qua một trường hợp khác để nó kiểm tra mình có nhảy phím ra hay không. Tại vì lúc mà mình nhấn giữ phím trong vòng 1 giây thì nó thực hiện, nhưng nếu các bạn nhấn được giữ lâu luôn mà không có cái phần này thì nó sẽ hoạt động liên tục, làm nó bị sai chương trình. Rồi tương tự cũng kiểm tra input số 4, cũng có hai chức năng trên cùng một phím. Kiểm tra nếu input số 4 nếu mình nhấn mà thả ra liền thì relay số 4 đảo trạng thái. Ngược lại, nếu nhấn giữ lâu trong vòng 1 giây thì nó tắt hết tất cả đầu ra. Đồng thời nó chuyển cái trạng thái số 2 về trạng thái mới để kiểm tra. Nếu còn nhấn thì không cho phép on off nữa, và nếu đã thả ra rồi thì trở về trạng thái bình thường. Rồi, chương trình của bộ điều khiển 4 thiết bị này chỉ có chỗ đó thôi. Quan trọng là mình hướng dẫn cho các bạn về cái phần là như on off trên cùng một phím và có nhấn giữ. Cái đó là quan trọng, sau này các bạn ứng dụng rất nhiều trong thực tế, nhiều chức năng trên cùng một phím. Cái này mình mới hướng dẫn sơ sơ là mới có 2 chức năng trên cùng một phím thôi. Sau này các bạn làm về những ứng dụng có thể 3-4 chức năng trên cùng một phím vẫn được. Nếu mà do chân I/O của bạn bị giới hạn thì các bạn có thể xài với chức năng này vẫn được. Rồi, mình xin kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mình sẽ để đường link tải cái chương trình này và cái sơ đồ phần cứng trong phần mô tả của video. Các bạn có thể download về và tham khảo và làm như mình hướng dẫn nhé. Bài sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn điều khiển 4 thiết bị cũng dùng RS315, nhưng bộ thu không có IC dạy mã. Mình dùng Arduino tự dạy mã dữ liệu phát ra từ RS315 luôn, không cần dùng cái module giống như trong video này. Các bạn nhớ đón xem nhé. Các bạn đừng quên đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để sớm nhận những video bổ ích về mạch ứng dụng từ điện tử Lê Nguyên nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.